Em kìa. Em đi cùng ba. Chị đi Sapa nhá, đang lên đỉnh Phan Xipang. Con chào cậu nhá. Chói quá, đưa mẹ cái kính đây. Đưa cho ba cầm đi. Chào. Này con này con này. Nhét vào cửa. Đưa kính vậy. 2, 3 nhá. Chị đi Sapa. Ô cô ơi. Đang lên đỉnh. Đưa tiền cho ba cầm đi. Không, đưa tiền thôi. Đưa tiền đi xong nữa. 2, 3 nào. Để ba ấy xong nữa. Lên trên này để con xem. Vâng em. Cho cái này sang bên đây có mẹ là con. Chào Hạnh Hoàng nhá. Ở nhà thôi đừng phẫn nộ. Lần sau nhá, sang tháng chúng ta đi Nha Trang nhá. Ai bảo bạn đi Thái Lan cho nên tớ gạt bỏ bạn ra khỏi danh sách. Mẹ phải cho con đi nữa. Em chào ơi, anh Hoàng Hít nhá. Hôm nay lên đỉnh hơi bị đẹp luôn. Phẫn nộ Hạnh nó à, không đi không rủ nó. Đi nhưng mà đi gấp thế rủ thì đéo được. Cũng đi lên trên kia rồi. Hello, chào tất cả bà con là Facebook của Phạm Thị Thơm, quên Phạm Thơm. Tuyền đang đi ở bên trên nhà khu biệt phủ 300.000 tỷ của chủ đầu tư. Hello, chào tất cả. Đấy, Tuyền đang ở. Đây là Tuyền đang ở đâu nhỉ? Tuyền đang ở đi lên cáp treo. Đấy, ôi, vừa welcome Dương Minh Tuyền, rồi sướng thế. Đấy, ở đời sướng nhất là đi đâu cũng được mọi người chào đón quý. Cái quý ở đây không phải là cái quý người ta quý bề ngoài mà ta quý bằng tâm hồn người. Những con người ở Lào Cai này phải nói rồi, thân thiện, đáng quý. Chào anh em, chào bạn. Nhờ làm cho em vào kéo em đi dây điện cái. Đấy, ok. Chào Đạt Mốc nhá. Đi bộ có một tí mà đã thở không. Chào Dương Minh Hùng. Rồi lên đỉnh á. Ok, vui nhiều lắm. Hơi Hạnh ơi, đừng thả mặt đỏ ạ. Đừng thả mặt đỏ ạ. Cho các bạn nhìn lại này. Con dốc này đi này. Bài đái, úi rồi. Mới được 1/3 dốc rồi nhá. Không, nhưng mà với Tuyền thì không quan trọng, tại vì tôi rồi cũng có đi gọi đi tập quan trọng mà. Du Thiên đang Du Thiên đang ấy. Alo. Tí em ơi. Anh đi đến 17 về. Ok. Ok em. Anh nhận đồ, anh đi 16 anh về, chiều mai anh về rồi. Ok em. Nếu trong hết ngày hôm nay nhá, Tuyền chỉ nói là các bạn chia sẻ cho Tuyền cái video này ạ. Xin chào ạ. Hello người Mông. Không phải Mông. Tuyền xin nói với tất cả bà con này này.
Nếu như trong ngày hôm nay mà cái thằng cu Lam Lì ấy, bản lĩnh đeo dám solo ấy, Tuyền thì hôm qua cũng chỉ viết cái comment thôi, nhưng mà sau xóa đi ngay, tại vì đó là bạn thân một người ông anh của Tuyền. Thân thì thân nhưng mà gọi ra nói chuyện nhưng mà lại chó đàn như thế là cũng không ổn. Bản lĩnh nếu có khẳng định là bản lĩnh cái tầm hai cái cu áo trắng đấy mà solo với Du Thiên ấy, Du Thiên xúc miệng. Các bạn chia sẻ video đi Tuyền giúp Tuyền nhá. Tôi chỉ nói này, người ta dí hoài với Quý, người ta đã mang tiếng hát đến cho mọi người. Bài hát của người ta trước mặt bao nhiêu khán giả, rồi bao nhiêu cái ống kính máy quay, ai người ta dám đặt điều là đạo lời nhái bài hát của Lô Phước Thịnh. Nếu mà phải thật thì Lô Phước Thịnh kiện Du Thiên chết luôn. Bài hát của người ta trình cống như trưởng quan là trùng tên, lại chửi người ta. Đúng rồi, bạn fan Lô Phước Thịnh thì bạn đi về, bạn đến nghe Du Thiên hát làm gì. Em cầm máy ra. Thế cho nên là nhà nếu trong ngày hôm nay mà Lam Lì ấy mà không điện cho nói chuyện với Du Thiên đàng hoàng ấy, thì nói luôn là nhảy sẽ nhờ cơ quan pháp luật xử lý. Đây là theo chiều hướng của Tuyền nghĩ. Còn chiều hướng của tôi ấy, mới tù về thì cho đi tù tiếp. Thế nhưng mà đây là nhiều các anh bảo là thôi. Thế nên mà Tuyền hôm qua Tuyền cũng nói thẳng luôn là nhảy Thiên ạ, thôi đấy là chỗ người quen của anh Tuyền. Thì trong ngày hôm nay thì Tuyền cũng như bà anh trong ngày đâu toàn anh em phải có lời nói là hoàng. Còn nếu không có lời nói thì nói thật luôn là nhà tùy Thiên giải quyết. Tuyền không tham gia được tại vì có việc của Tuyền đâu, nhưng mà Thiên là bạn của Tuyền. Thằng Lam Lì này là không phải bạn của Tuyền. Và Tuyền có comment ở bài Lam Lì luôn, để lại số điện thoại luôn. Chúng ta phải ra xã hội này, nếu mà Lam Lì thì nghe được cái clip này, nghe gió Lam này, có thể bạn rất là gấu, nhưng vỏ quýt dày có móng tay nhọn Lam ạ. Mình gấu hơn có người gấu hơn. Thế cho nên là chúng ta hãy di hòa với Quý, thêm bạn bớt thù. Với nhau làm gì mất hay. Được. Chuyện của họ nhưng nó là bạn tôi. À đâu, em hẹn giờ rồi. Hâm mộ anh Cô quá cô gái là một người Mông à? Người Dao à? Em dao đỏ à? Ui, dao đỏ toàn người. Sao chị nhìn em chả đỏ thế nào nhỉ? Thế em là người Dao nhưng mà em có lừa người Kinh anh không? Em có chài người Kinh anh không? Đấy. Thế bây giờ chụp ảnh nhưng mà người Kinh của anh là có cái phong tục là cứ chụp ảnh với người Kinh là phải gặp người Kinh một cái xem là Kinh như thế nào. Em sợ người Kinh. Không, nhưng mà sợ người Kinh, nhưng mà anh là người Kinh tốt đấy. Gặp anh là hết Kinh luôn mà em. Anh đẹp trai một tí cả. Được rồi. Đẹp trai mà chả có ai yêu em ạ. Thế bọn em có yêu anh không? À có vợ rồi á? Nhưng mà vợ khác, người yêu khác mà. Không, cặp bồ không được. Chúng ta làm giải quyết với nhau là tình một đêm đi. Ví dụ đấy, xin chào. Đẹp trai á? Vâng, anh đẹp trai quá. Đẹp trai thì yêu anh đi. Có tiền ba đứa này làm bồ anh. Ôi, tiền ba em này làm bồ. Tí nữa chúng ta đi lại nhau phát. À quên, chúng ta đi băm mới đi. Có đi băm không? Em? Mà em không biết băm là gì ạ? Thôi, bây chúng ta giúp tạm vào cái lèo kia đi. À, dạ vâng, được ạ. Đi em, đi. Đi vào. Anh đi với ai đã? Anh đi với gia đình. Và gia đình ạ? Ok, cảm ơn em. Chào anh. Bye bye nhá, bye bye em. Cảm ơn các em rất nhiều. Nói chuyện với các cô gái người Dao thật chỉ là rất vui và buồn cười. Thôi, toàn giả livestream cho vợ Tuyền đây, Tuyền chỉ nói một câu nha. Xã hội không có đầu gấu đâu. Gấu bắt đi tù luôn. Nam ạ. Thôi mình mới tù về ngoan đi. Đây là một lời khuyên thôi chứ không phải lời dạy đời, hiểu chưa? Còn nếu mà bản lĩnh thật ấy, Du Thiên, gặp Du Thiên luôn. Hoặc gặp Tuyền Mốc cũng được mà, quan trọng gì đâu. Gặp Tuyền Mốc là chỉ uống rượu thôi. Còn gặp Tuyền Mốc mà đánh nhau, Tuyền Mốc báo mẹ công an. Nhưng mà gặp
Du Thuyền nếu mà solo ấy, cớ làm mà 2 năm không chịu được đâu. Nói luôn một câu đấy. Ok em. Anh Tuyền tán gái như thật. Anh tán đâu, anh rủ đi lệnh mẹ băm phòng. Đấy, 1, 2, 3 4 người mình cứ 2 thì lên thôi. Được chưa? Ok, cảm ơn em à. Chốt Đi. với anh một kiểu. Thôi giải máy đây. Thôi giải máy đây. Chưa chưa? Đang đi tìm mấy cô gái người Mông. Có, cần em đưa đi không? Em đưa đi cho. Đúng rồi, anh Du Thiên này anh biết võ. Quán Tuyền nghỉ 2 hôm nhá. Ngày nay và ngày mai. Thôi đừng phẫn nộ, nhìn thấy đôi công đẹp không? Là trên kia một đồi hoa tím nhá Hạnh nhá. Bây giờ tớ lên tớ check in ở trên đấy. Chào Hoàng Văn Hà. Chào Nguyễn Văn Hậu. Này, đôi công này đẹp nhỉ? Đây đôi công này đẹp nhỉ? Đẹp nhỉ? Ra đi em chụp cho. Máy em đang livestream. Thôi nhá, chào tất cả mọi người nhá, mình chụp ảnh đã.